Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nóng chết rồi, sao năm nay nóng thế? Phải, hơn 40 độ trong 3 ngày liên tiếp. Đây là muốn làm người ta phát điên à? Tôi lái xe ở ngã tư chờ đèn đỏ. Nhìn vào điện thoại. Lúc này là 17, 50. Nhiệt độ 38 độ, rõ ràng là gần đến chiều rồi. Nhưng mặt trời vẫn chưa lặn. Nắng nóng và nhiệt độ cao, làm cho người ta có ảo giác bây giờ vẫn là buổi trưa. Nhiệt độ hôm nay tệ hơn bình thường. Đèn xanh sáng lên, tôi do dự một lát. Không về thẳng nhà, mà là đến một siêu thị gần đó. Mua một số vật tư. Ngày mai là cuối tuần. Nếu nhiệt độ tiếp theo vẫn trên 40 độ, tôi sẽ xin nghỉ phép với công ty, ở nhà thêm vài ngày mùa hè. Dù sao cũng vừa giúp công ty ký kết một dự án lớn. Chắc là công ty sẽ không đồng ý. Tôi vào siêu thị, đi thẳng đến khu vực tươi sống, mua số lượng lớn một số nguyên liệu hàng ngày. Sau đó đến khu vực đông lạnh mua một ít bít tết, tôm, cá và thực phẩm đông lạnh nhanh. Cần giúp gì không? Một anh trai dịch vụ đến hỏi tôi. Tôi gật đầu, đưa xe đẩy cho anh ta. Sau đó đến khu ăn vặt, mỗi loại 2 phần khoai tây chiên đóng hộp. Cuối cùng tôi lấy thêm 10 chai câu cờ nữa và 2 hộp nước khoáng. Đã đóng gói đầy đủ 3 giỏ hàng. Lúc thanh toán tổng cộng có giá 1.321 tệ. Với sự giúp đỡ của nhân viên bảo vệ, đặt mọi thứ vào cốp xe, lái thẳng về nhà. Sau khi về đến nhà, tôi mất 10 mấy phút và mang mọi thứ vào trong nhà. Vì nguyên nhân dịch bệnh, khu phố của chúng tôi đã bị phong tỏa một lần trước đây, cho nên tôi đặc biệt mua một cái tủ đông lớn. Lúc này bên trong chứa một nửa thứ. 1/3 là kem của tôi. Tất cả những thứ còn lại đều do mẹ tôi gửi từ quê nhà. Gà và vịt nhà. Và nửa miếng thịt lợn. Đặt tất cả những thứ tôi vừa mua vào. Cũng chỉ đủ 8 phần, cho dù có xảy ra chuyện gì. Những thứ này đủ cho tôi ăn trong 3 tháng. Ngay lúc này, điện thoại nhận được tin nhắn. Là do Cục Thời tiết cấp cao, báo động đỏ. Nhắc nhở mọi người, ngày mai nhiệt độ sẽ đạt mức cao mới. Trên 41 độ. Mọi người cố gắng đừng ra ngoài. Má, 41 độ. Tôi không nhịn được mắng một câu. Trực tiếp nhắc điện thoại lên chỉnh sửa tin nhắn. Lên loa theo quy trình. Xin nghỉ phép với công ty và tắc những người liên quan. Trời nóng quá, tôi sẽ không đi ra ngoài và bị trời đốt cháy đâu. Thôi vậy, nửa năm nay vì làm việc, kỳ nghỉ ngơi tích lũy cho các dự án lớn. Thêm cuối tuần, tôi có thể nghỉ ngơi khoảng nửa tháng một lần. Chắc là sau khi nghỉ xong sẽ không còn nóng như này đâu nhỉ. Đơn xin nghỉ phép được chấp thuận rất nhanh. Đến tối, hiển thị đã thông qua rồi. Lúc này điện thoại lại đổ chuông. Đó là mẹ tôi, mẹ thấy tin tức rồi. Nhiệt độ ở chỗ con rất cao, nếu con không có chuyện gì, đừng ra ngoài. Một mình bị say nắng ở đó rất nguy hiểm. Mấy ngày gần đây cũng đừng đi làm nữa. Đứa nhóc này, khi còn nhỏ thích chạy khắp nơi vào mùa hè. Kết nối điện thoại, bị mẹ tôi nói cho một tràng dài. Hiểu chưa? Bố mẹ cũng phải chú ý phòng chống nắng nóng. Đừng ngại mở điều hòa. Mẹ và bố con ở trên núi, hôm nay nhiệt độ cao nhất cũng chỉ là 31 độ, buổi tối ngủ còn phải đắp chăn. Bật điều hòa cái gì, con cứ lo cho bản thân đi. Sao cứ phải ở đến nơi xa nếu như con vậy? Ở lại chỗ chúng ta. Thật tuyệt khi sống ở trên núi, mát vô cùng. Sau đó lại nghe mẹ cằn nhằn 10 mấy phút. Cuối cùng cũng tìm cớ để cúp điện thoại. Mùa hè này thật sự rất nóng. Tôi lấy ra một cây kem, bật điều hòa ngồi trên ghế sofa bắt đầu lướt video. Nhiệt độ cao liên tục gần đây. Hơn 1.000 người chết vì sốt ở châu Âu. Nhiệt độ ở một số vùng của Ấn Độ vượt quá 55 độ. Có chuyên gia nói, nhiệt độ này không còn thích hợp cho con người sinh sống. Khi mở điện thoại, đó là thông điệp nhiệt độ cao của thế giới. Lúc này tôi vẫn còn cảm thấy may mắn, sống trong điều hòa không khí trên đầu người. Các quốc gia có tỷ lệ thâm nhập 100%, nhưng nhiệt độ cao tiếp tục trong vài ngày tới. Đã cho tôi biết, cái gì gọi là không thích hợp cho con người sinh sống. Tôi xin công ty nghỉ dài nửa tháng ở nhà nghỉ hè. 2 ngày tới, tôi vui vẻ mở máy điều hòa 24 giờ. Ngủ đến khi tự thức dậy mới thôi. Thức dậy ở nhà xem phim. Chơi game đến giờ ăn rồi mới tự nấu cho mình. Thoải mái hưởng thụ kỳ nghỉ tại nhà. Cho đến một tuần sau, tôi đang ngủ say. Bỗng nhiên bị tiếng chuông điện thoại đánh thức. Nhặt điện thoại lên là đồng nghiệp Tiểu Mỹ. Sao tuần này cậu không đi làm? Có chuyện gì xảy ra ở nhà không? Trời nóng quá, tôi muốn nghỉ ngơi một chút. Đừng lo lắng. Cuối cùng, Tiểu Mỹ đã phàn nàn với tôi vài câu trên điện thoại. Tôi cúp máy.
Tôi liếc nhìn thời gian. Mới 9 giờ, nhìn ngoài cửa sổ xem, sáng sớm mặt trời có cần độc như vậy không? Tôi ra khỏi giường, mở cửa sổ và cảm nhận nó. Trong nháy mắt một luồng khí nóng xông vào mặt. Mọi nơi nhìn thấy đều có chút biến dạng. Tôi nhanh chóng đóng cửa sổ lại, kéo rèm cửa lại. Hôm nay trời cũng nóng quá. Tôi đã xem dự báo thời tiết. Lúc này đã là 40 độ rồi và dự báo nhiệt độ trong vài giờ tới cũng tiếp tục tăng. Nhiệt độ dự kiến lúc 14 giờ đã lên tới 43 độ. Là tôi ngu ngốc hay là dự báo thời tiết ngu ngốc? Nhiệt độ cao nhất hôm qua vẫn là 40 độ. Hôm nay đã là 43 độ rồi. Tôi đã ăn sáng. Dọn dẹp một chút, nhân lúc thời tiết còn chưa nóng như vậy. Xuống lầu ném rác. Mở cửa ra, vừa vặn gặp được tài sản Tiểu Trần và hàng xóm bên cạnh. Tôi nhìn lên người hàng xóm. Đây cũng là lần đầu tiên tôi gặp anh ấy. Chúng tôi gật đầu với nhau. Chị Mộng, vừa vặn chị cũng ở đây. Tôi có chuyện cần nói với mấy người. Mấy ngày nay vì nguyên nhân nhiệt độ cao rất có thể bị mất điện. Nhưng đừng hoảng sợ. Tiểu khu của chúng ta có thiết bị chạy bằng năng lượng mặt trời. Phải mất 10 phút để khởi động sau khi mất điện. Vì vậy, trong thời gian này mọi người cố gắng tiết kiệm điện nhé. Vậy có ngừng nước không? Cái này tạm thời không rõ ràng, nhưng vẫn đề nghị dự trữ một ít nước uống. Nhiệt độ này thật bất thường. Chúng tôi cũng không thể đảm bảo được. Được, tôi biết rồi. Hàng xóm nghe xong liền đóng cửa lại. Có vẻ không phải là một người dễ gần. Sau đó Tiểu Trần nhìn thấy rác trên tay tôi, liền trực tiếp tiếp nhận qua nói muốn giúp tôi vứt đi. Phí bất động sản 18 nhân dân tệ chia mét vuông này thực sự không phải trả vô ích. Đến chiều, ngoài cửa sổ thỉnh thoảng có tiếng xe cứu thương và xe cứu hỏa. Hôm nay hình như nghe được rất nhiều lần rồi. Và tôi ngồi trên ghế sofa, bật điều hòa và ăn kem. Có chút tội lỗi. Nhấc điện thoại lên, ở khắp mọi nơi, nguyên nhân do thời tiết nóng ở khắp mọi nơi, tin tức về các thảm họa. Một trong những video bị đẩy lên vị trí cao nhất là một người dẫn chương trình bất chấp nắng nóng, kiên trì live sờ chim ngoài trời. Nhưng không một lát sau, đỉnh đầu cô ấy bỗng nhiên bắt đầu bốc khói. Sau đó nó cháy lên. May là trợ lý bên cạnh kịp thời lấy nước tưới lên. Tiêu đề của video là nhắc nhở mọi người. Trong thời tiết nóng, đừng bôi quá nhiều sáp lên tóc. Cũng đừng làm việc nhiều giờ dưới ánh mặt trời. Tôi nhìn rồi muốn cười nhưng không cười được. Mơ hồ cảm thấy thế giới sắp xảy ra vấn đề lớn rồi. Quả nhiên, nhiệt độ tiếp tục tăng trong vài ngày tới. Một tuần sau, nhiệt độ cao nhất trong ngày là 46 độ. Tất cả công việc ngoài trời đều ngừng hoạt động. Bệnh viện quá tải. Cháy nhà thường xuyên. Có người chỉ là không cẩn thận ngã xuống đất. Da tiếp xúc với mặt đất và bị bỏng ngay lập tức. Các quan chức cấp cao cũng đã mở các biện pháp phòng ngừa khẩn cấp. Mở tất cả các trạm, sân vận động và trung tâm mua sắm như một nơi trú ẩn 24 giờ. Mùa hè cho những người không có điều hòa. Nhưng những người chết vì nóng vẫn là khi nhiệt độ tiếp tục tăng lên. Kể từ khi xin nghỉ phép, hầu như ngày nào tôi cũng gọi điện cho bố mẹ, báo cáo tình hình của họ. Mặc dù họ đang ở trên núi, nhiệt độ cao nhất trong những ngày gần đây cũng đạt trên 40 độ. Hôm nay khi gọi điện thoại cho họ thì biết được, cuối cùng họ cũng bật điều hòa. Và mẹ tôi lo lắng cho tôi. Tôi nói với bà ấy có đủ đồ trong tủ đông cho tôi ăn trong 3 tháng. Cái này mới khiến bà ấy yên tâm. Sau khi cuộc gọi kết thúc, tôi đặc biệt chụp một chút hình ảnh hàng tồn kho trong tủ đông của tôi, gửi cho họ. Nhưng vừa nhấp vào gửi tin nhắn trên điện thoại thì không có mạng. Máy điều hòa cũng ngừng hoạt động. Tôi đã nhấn công tắc một vài lần, chắc là mất điện rồi. May mắn là có lời nhắc nhở trước đây của Tiểu Trần, tôi không lo lắng lắm. Tuy nhiên, sau cuộc đình công của điều hòa, nhiệt độ xung quanh tăng nhanh. Không khí cũng trở nên khó chịu. Vài phút sau, tôi đổ mồ hôi. Nhanh chóng lấy một cây kem ra khỏi tủ đông, ăn trong khi chờ điện trở lại. Nhưng 5 cây kem ăn xong vẫn không có điện đến. Lúc này tôi không ngồi yên được nữa. Đang muốn lấy bộ đàm, gọi cho tài sản để hỏi tình hình. Bên ngoài bỗng nhiên có tiếng gõ cửa. Qua mắt mèo nhìn thấy hóa ra là hàng xóm bên cạnh. Tôi không biết lúc này anh ấy gõ cửa nhà tôi muốn làm gì. Do dự một chút không mở cửa. Rốt cuộc, cô gái sống một mình phải tự bảo vệ mình. Có gì không? Hàng xóm ra hiệu bằng kem trong tay. Tôi vừa gọi cho tài sản, nói còn nửa tiếng nữa mới có điện lại. Chắc là bạn bị nóng rồi. Ăn một cây kem trước để giảm nhiệt độ. Tôi còn có rất nhiều nữa. Nếu bạn nóng, bạn có thể tìm tôi lấy. Giọng anh ấy rất hay. Nhưng tôi vẫn từ chối. Có thể là nhìn thấy sự phòng bị của tôi, anh ấy không nói gì cả.
quay lưng về nhà, có lẽ là một người tốt. Lúc này kem rất hiếm. Tôi trở lại bếp và lấy ra một cây kem khác để ăn. Nóng quá. Khoảng 20 phút nữa, tôi đã nằm trên mặt đất thành hình chữ đại to. Thở như chó. Rất nóng nhưng lại không dám mở cửa sổ. Bên ngoài chắc còn nóng hơn, nhiệt độ cao 46 độ. Không đúng, cập nhật thành công lúc 15:38. Mở to mắt, nhìn vào nhiệt độ vừa được làm mới trên điện thoại. Hiển thị 48 độ. Đã 48 độ rồi. Không thể nào, chắc là tôi nhìn nhầm rồi. Tôi liên tục làm mới điện thoại, nhưng mấy lần liên tiếp đều hiển thị 48 độ. Sau đó giao diện xuất hiện dấu chấm than màu đỏ. Tắt máy đang khởi động, trực tiếp hiển thị điện thoại không có tín hiệu. Không chỉ là mạng bị hỏng, ngay cả chức năng liên lạc cũng không hoạt động. Nhiệt độ xung quanh vẫn đang tăng lên. Tôi cảm thấy như 40 độ trong phòng. Mỗi hơi thở đều khiến người ta cảm thấy như sắp nghẹt thở. Tôi chạy ra cửa, lấy bộ đàm trên cửa, nhấn phím gọi bên quản lý tài sản. Ngay cả cái này cũng hỏng rồi sao? Lúc này, sức nóng và nỗi sợ hãi lấp đầy trái tim tôi ngay lập tức. Căn phòng đầy tiếng hít thở của tôi. Tôi không thể nghe thấy gì ngoài tôi. Như đang ở trên một hòn đảo. Bình tĩnh nào, mình phải bình tĩnh. Tôi tự động viên mình. Lại đến tủ đông. Từ bên trong lấy ra một con vịt đông lạnh ôm vào lòng. Con vịt này đông cứng. Để tôi hạ nhiệt một chút. Cũng khiến tôi bình tĩnh lại, bắt đầu phân tích. Nếu tôi bị say nắng một mình trong nhà thì sao? Bị say nắng? Đúng rồi, hoắc hương chính khí thủy. Tôi mở tủ thuốc, lấy một bình hoắc hương chính khí thủy, uống hết trong một lượt. Lại lấy tinh dầu gió ra bôi lên trán. Tản nhiệt ở cổ và những nơi khác. Làm tất cả những gì có thể, tôi ôm con vịt. Nhìn đồng hồ trên tường. Hối hận vì không mua cái có nhiệt kế. Không biết được nhiệt độ trong phòng. Không biết bao lâu rồi. Có thể là vài phút, có thể là nửa tiếng. Bộ đàm mở cửa bỗng nhiên vang lên. Là chủ sở hữu bất động sản, xin vui lòng chú ý. Thành phố chúng ta đang đối mặt với thảm họa nhiệt độ cao. Tấm pin mặt trời của khu vực bị cháy nắng, hiện không thể khôi phục điện. Các chủ sở hữu có thể đến bãi đậu xe ngầm để tránh nóng. Nhiệt độ hiện tại của tầng hầm là 39,8 độ. Tầng hầm thứ hai là 38 độ. Đúng vậy, bãi đậu xe ngầm, sao tôi không ngờ tới. Tôi lấy một cái ba lô, lấy phần dầu còn lại. Và hoắc hương chính khí thủy đều được đóng gói vào. Lại nhét thêm mấy cái bánh mì và nước khoáng. Rồi chạy ra ngoài. Khi mở cửa, cửa nhà hàng xóm cũng mở cùng lúc. Đúng là một người hàng xóm mà tôi chưa từng gặp trước đây. Kể từ khi nhiệt độ cao, khi mở cửa một lần, gặp tôi một lần, xe của tôi đầy bình xăng. Tôi nhìn anh ấy với vẻ mặt bối rối. Xin lỗi, tôi không có ý gì cả. Chúng ta sẽ dùng điều hòa không khí trong xe của tôi. Xe tôi hết xăng rồi, chúng ta sẽ đến xe của bạn. Như vậy có thể kéo dài thêm một thời gian nữa. Vẻ mặt anh ấy nhìn tôi có vẻ hơi mất mát. Tôi do dự vài giây, tôi nghĩ anh ấy nói có lý. Trong thảm họa thiên nhiên này, không ai có thể ở một mình được cả. Có lẽ theo đội mới có thể sống sót. Đến cầu thang, bỗng nhiên thấy mát mẻ hơn rất nhiều. Mong muốn làm mát khiến tôi cũng tăng tốc độ. Đến tầng để xe, chúng tôi đi thẳng vào xe của hàng xóm. Khi xe khởi động, điều hòa mở, nhiệt độ trong xe nhanh chóng giảm xuống. Mặc dù vẫn rất ngột ngạt, nhưng ít ra cũng không còn nóng nữa. Sau đó xung quanh liên tục có người đi qua, lần lượt ngồi vào trong những chiếc xe gần đó. Còn có mấy nhân viên bất động sản chạy qua trước mặt. Trong tay mỗi người cầm một hộp nước khoáng. Đây đúng là bên quản lý tài sản có lương tâm. Tự giới thiệu. Tên tôi là Hồng Mao, xưng hô với bạn như thế nào? Cứ gọi tôi là Nhị Mộng đi. Nói xong chúng tôi đều không nói chuyện. Bầu không khí cũng chán ngắt như không khí bên ngoài. Tiếng ồn của điều hòa không khí của xe, đó là âm thanh duy nhất trong xe. Rồi anh ấy bật radio. Được biết, nhiệt độ cao và thời tiết khắc nghiệt sẽ kéo dài thêm một tuần nữa. Xin đừng ra ngoài. Do thời tiết khắc nghiệt toàn cầu, một nửa trái đất chuyển sang màu đỏ. Chuyên gia dự đoán nhiệt độ cao nhất trong 10 năm qua thì năm này là năm đỉnh điểm. Hàng xóm liên tục thay đổi mấy kênh. Im lặng tắt đi, tiếp tục nghe cũng vô nghĩa. Tin tức một cái còn tệ hơn một cái. Bởi vì xe của hàng xóm cách cầu thang, rất gần, ngày càng có nhiều người đi ngang qua chúng tôi. Tôi lặng lẽ nhìn họ. Đèn trên đầu nhấp nháy vài lần. Thang máy đã dừng. Đèn trong bãi đậu xe dùng nguồn điện ở đâu? Hình như không nghe thấy tiếng quạt thông không khí. Chỉ có đèn sáng thôi. Đang nói, tôi bỗng nhiên nghĩ ra chuyện không đúng. Vỗ một cái vào đùi, tôi sai rồi, chúng ta không nên ở đây. Chúng ta phải lên lầu.
Lát nữa ở đây có thể còn nóng hơn và nguy hiểm nữa. Bạn nói gì? Bạn cũng thấy rồi, bãi đậu xe đầy xe. Chỉ cần người có xe, về cơ bản đều nghĩ đến việc vào trong xe để tránh nóng. Trong số 10 chiếc xe xung quanh, 8 chiếc đã được khởi động và liên tục có người vào xe. Ý bạn là, nếu chúng ta ở lại đây, khi xe hết xăng, chúng ta vẫn phải ra khỏi xe. Đến lúc đó không chỉ phải chịu được nhiệt độ cao nướng bỏng, còn có thể là do hít phải carbon monoxide trực tiếp dẫn đến ngộ độc. Nên tôi sẽ phải quay lại. Nói xong tôi trực tiếp mở cửa xuống xe. Xuống xe đúng lúc thấy chủ xe bên cạnh đi tới. Nhắc nhở anh ta cẩn thận với ngộ độc khí carbon monoxide. Có thể nhìn thấy đối phương với một mặt đề phòng. Tôi không nói gì cả. Gặp được thì nhắc nhở một chút. Không cần phải làm thành mẫu. Chúng tôi không nói gì nữa, tiếp tục leo lên. Đến tầng 8, gặp lại bên quản lý Tiểu Trần. Anh ta trông ngạc nhiên khi thấy chúng tôi. Các bạn quay lại lấy đồ à? Chúng tôi sẽ về nhà, không định xuống nữa. Tốt nhất anh nên nhắc nhở những người ở bãi đỗ xe. Cẩn thận carbon monoxide vượt quá tiêu chuẩn. Tiểu Trần nhìn một tôi. Trong miệng thì thầm câu gì đó. Lại nói thật với các bạn. Vừa nhìn thấy nhiệt kế của bên quản lý tài sản hiển thị. Bây giờ bên ngoài không còn là 48 độ mà là 56 độ. Tự cầu phúc thôi. Nói xong liền xuống lầu. 56 độ là khái niệm gì? Một số virus chỉ sống được 30 phút ở nhiệt độ 56 độ. Nếu không có điều hòa, chênh lệch nhiệt độ giữa trong nhà và ngoài trời thường là 3 đến 5 độ. Nghĩa là chúng tôi về nhà cũng có thể bị nướng ở nhiệt độ cao trên 50 độ. Bây giờ là 4:30 chiều, còn ít nhất 2 tiếng nữa là mặt trời lặn. Ngay khi tôi cảm thấy đau đầu, bỗng nhiên một tiếng nổ. Kính bị nóng đến mức nổ tung. Trong nháy mắt, một đợt nắng nóng thiêu đốt ập đến. Nhanh lên tầng cuối cùng. Tôi gần như đã leo lên đó. Đến cửa nhà tôi đã mệt thành một con chó rồi. Đang mở cửa, nhìn thấy hàng xóm đang cố gắng lấy chìa khóa. Nhưng làm sao cũng không lấy ra được. Tôi chỉ vào cửa nhà mình. May là ổ khóa mật khẩu không bị hỏng. Quay lại nhà, tôi thở một cách tham lam. Một chút mát mẻ còn lại bên trong. What? Tủ lạnh to quá. Về nhà là đúng. Tôi có rất nhiều băng. Trước đây sợ ngừng nước, có rất nhiều nước trong phòng tắm. Tránh được hơn 1 giờ còn lại hẳn là không thành vấn đề. Một lát sau, tôi nằm thẳng trong bồn tắm. Có mấy con vịt đông lạnh nổi trong nước. Hàng xóm ngồi bên cạnh. Chân ngâm với một con vịt đông lạnh ngâm trong nước. Trong tay còn ôm một con. Hình ảnh mặc dù hơi buồn cười, nhưng dù sao nó cũng có hiệu quả. Ít nhất là không bị nướng ở nhiệt độ cao. Bạn đúng là một người tài năng. Bên trong tủ đông có rất nhiều thịt. Sợ thây ma bùng phát sao? Người hàng xóm này lúc này còn có tâm trạng trêu chọc. Tôi thà để thây ma trong thành phố bùng nổ, để ít nhất tôi có thể ở nhà vài tháng. Không cần sợ bị nóng chết. Nhìn ra cửa sổ này có thể vì tương đối nhỏ. Còn ở phía trong bóng râm phía bắc không bị ánh sáng mặt trời chiếu tới. Bên ngoài tòa nhà in ra ảnh thành phố vàng. Rất không thật. Nếu đây là giấc mơ, tôi hy vọng có thể nhanh chóng tỉnh dậy. 2 tiếng sau, mặt trời cuối cùng cũng lặn. Nhìn ra cửa sổ, có thể thấy một số tầng bên cạnh sáng lên ánh nến. Xem ra còn có rất nhiều người ở nhà. Hàng xóm cũng ra khỏi phòng tắm, hít một hơi thật sâu. Mặc dù vẫn còn oi bức, nhưng so với ban ngày, nhiệt độ hiện tại ít nhất là trong phạm 6 chấp nhận được. Tôi đứng dậy khỏi bồn tắm, muốn dọn dẹp bản thân. Nhưng chân vừa chạm đất, bỗng nhiên cảm thấy chóng mặt. Hai mắt bỗng nhiên tắt ngấm. Cả người mất hết ý thức. Chờ tôi mở mắt ra, tôi nằm trên sàn phòng khách. Bầu trời bên ngoài có màu trắng. Đây là ngất xỉu cả đêm rồi, tỉnh rồi. Người hàng xóm đưa cho tôi một chai nước và có một tin vui. Một tin xấu muốn nói cho tôi. Bạn định nghe cái nào trước? Được. Tôi bị sốc bởi giọng nói khàn khàn của mình. Nhanh chóng uống một ngụm đồ uống. Tin tốt là bạn vẫn còn sống. Tin xấu, đồ uống này đã ở nhiệt độ bình thường rồi, nhưng rất ngon miệng. Sau khi uống một ít, tôi cảm thấy toàn thân đều có sức lực để hoạt động. Di chuyển tay chân một chút, có cảm giác sống sót. Tin xấu là nước đã ngừng hoạt động vào nửa đêm qua. Điện đến bây giờ vẫn chưa có lại. Điện thoại cũng không có tín hiệu. Cho bạn biết thêm một tin tốt nữa. Chức năng radio của điện thoại vẫn có thể sử dụng được. Trước khi hết điện, chúng ta vẫn có thể xem tin tức. Tôi còn 1% pin điện thoại. Người hàng xóm cười, bật radio lên. Đài phát thanh nhân dân thành phố Điều Khắc Cát. Đài phát thanh nhân dân thành phố Điều Khắc Cát. Mọi người hãy cố gắng ở nhà trong ngày. Chú ý bù nước, đừng ra ngoài chờ cứu hộ. Thảm họa nhiệt độ cao này cũng ảnh hưởng đến 9 tỉnh trên cả nước. Nhiệt độ tối đa có thể lên tới 60 độ. Nhiệt độ tối đa 60 độ. Tôi tê liệt nhìn anh ấy.
Tốt hơn là không nghe thì hơn. Con số này khiến tôi nghi ngờ mình đang ở trên núi lửa. Nhà bạn có sạc dự phòng không? Sạc dự phòng, có. Đúng rồi, sạc dự phòng. Nghe hàng xóm nói về sạc dự phòng, tôi lập tức vào phòng ngủ lấy ra một đơn hàng chuyển phát nhanh. Là thiết bị sạc năng lượng mặt trời gia đình tôi mua năm ngoái. Bởi vì mấy năm nay làm dự án kiếm được rất nhiều tiền. Vì vậy, tất cả các loại cứ mua. Kết quả là mua rất nhiều thứ, cuối cùng lại không dùng. Nhị Mộng, bạn giỏi quá. Thế mà có thứ tốt này. Hàng xóm xem cũng phấn khích. Vì vậy, chúng tôi đặt các tấm sạc năng lượng mặt trời đặt trên cửa sổ phòng khách. Lại đặt tủ đông nhỏ cạnh cửa sổ phòng khách. Kéo rèm cửa lại, đặt thêm một cái quạt nữa. Một tiếng sau, mặt trời mọc. Âm thanh của thiết bị khởi động và âm thanh của quạt bắt đầu hoạt động. Giống như âm thanh của thiên nhiên. Sức mạnh của tủ đông nhỏ này của tôi không cao lắm. Nếu tấm sạc năng lượng mặt trời mạnh, duy trì chức năng không phải là vấn đề. Bây giờ nước khoáng trong tủ đông là đủ. Một phần là của tôi, một phần là từ nhà hàng xóm. Anh ấy là người livestream trò chơi, quanh năm không ra ngoài, sống dựa vào phần thưởng của người hâm mộ. Nhà anh ấy cũng có rất nhiều vật tư. Sau đó chúng tôi vứt hết ken tan chảy đi. Trong tủ đông vốn có vịt đá, thịt lợn và một ít cá tôm. Thịt trong thời tiết này rất dễ hư hỏng và thối rữa. Đặt tất cả chúng trên ban công. Xem nhiệt độ cao có thể nướng thành thịt khô không, thuận tiện để lưu trữ. Rau còn lại chọn xong rồi ném thẳng ra ban công. Rắc một chút muối phơi thành rau khô. Tất cả đồ ăn vặt được sắp xếp và đặt trong phòng khách. Cuối cùng còn có một túi táo. Tận dụng 2 ngày này còn tươi. Nhanh chóng ăn hết. Chị Nhị Mộng, chị đúng là một người tài năng. Ở nhà giấu nhiều đồ ăn ngon như vậy. Tôi nghe thấy nổi cả da gà. Anh đừng gọi tôi là chị, gọi tên là được rồi. Được rồi, chị Nhị Mộng, im đi. Nếu không cũng phơi anh thành thịt khô. Tiếp theo, tôi lấy mấy quyển sách ra khỏi phòng ngủ để giết thời gian. Những cuốn sách này chưa bao giờ được mở ra. Bây giờ thời tiết nhiệt độ cao, điện thoại không có điện sạc. Chỉ có thể kiên trì xem. Hàng xóm cũng không nói gì nữa. Tự lấy vài cuốn sách từ nhà anh ấy và ngồi xuống bên cạnh. Theo thời gian dần trôi, nhiệt độ tăng dần. Tôi mở tủ đông ra một khe nhỏ. Bật quạt. Chỉ cần thổi không khí lạnh của tủ đông ra để làm mát. 3 giờ sau, chúng tôi lấy hết thịt từ ban công vào. Mặt đất đầy dầu mỡ nướng. Mùi thịt tỏa khắp nơi. Hàng xóm mỗi tối về nhà mình ngủ. Ban ngày mới đến, vài ngày sau đó, chúng tôi ăn thịt nướng khô mỗi ngày. Uống nước khoáng từ tủ đông. Sau khi quen với nhiệt độ cao, cảm giác có một loại thời gian yên tĩnh như vậy. Sáng nay, hàng xóm hào hứng đến tìm tôi. Nhìn xem bên ngoài có mưa không? Nói là mưa cũng chỉ là vài giọt nước lẻ tẻ. Nếu như không nhìn kỹ thì căn bản không nhìn thấy. Bởi vì mưa rơi giữa không trung, bị nhiệt độ cao bốc hơi xong rồi. Tôi nhìn xuống từ ban công. Bên ngoài vẫn còn màu vàng. Mặt trời lên cao. Nhiệt độ tăng như bình thường. Mở điện thoại. Hóa ra là mưa nhân tạo ở thành phố bên cạnh. Chúng tôi nhận được một chút ở đây. Mặc dù mưa này không có tác dụng gì, nhưng có mưa nhân tạo. Điều này cho thấy cấp cao không từ bỏ thảm họa này. Chỉ cần kiên trì, chắc chắn có thể đợi đến ngày hạ nhiệt. Ngày hôm sau, có một số đám cháy ở tòa nhà đối diện. Khói bao phủ một phần bầu trời. Ánh sáng mặt trời chiếu qua màn sương đen, một mảnh màu đỏ tươi. Xung quanh còn có một vòng ánh sáng màu cam. Đối mặt với cảnh tượng như vậy, tôi hơi lơ đãng. Khi nào nhiệt độ cao mới kết thúc? Mấy ngày này để tiết kiệm nước, chỉ có khi đi nặng mới xả bồn cầu. Tắm cũng là lau cơ thể đơn giản bằng khăn ướt. Nhưng cũng không thể giữ được lâu, nhiệt độ cao bốc hơi. Nhà vệ sinh hết nước rồi, tiếp theo chúng ta mỗi ngày một lần đi. Khi ra khỏi nhà vệ sinh, tôi đề nghị với hàng xóm. Hàng xóm nghe xong lộ vẻ cười khổ nhưng không từ chối. Chúng tôi đều biết đây là kết quả của việc không có lựa chọn nào khác. May mà 3 ngày sau lúc nửa đêm, cuối cùng chúng tôi cũng có một cơn mưa. Cũng là mưa nhân tạo. Chỉ là lần này nó rơi xuống bầu trời thành phố của chúng tôi. Nước đập vào cửa sổ, cứ thế trực tiếp đánh thức tôi. Tôi lấy tất cả những thứ có thể đựng được nước, đặt ở ban công, cố gắng bảo quản thêm một ít nước. Hàng xóm cũng không quan tâm, cởi quần áo ra và giặt bằng nước mưa. Một thân dính nước, cảm nhận cảm giác nước mưa trên mặt. Thoải mái quá. Tôi nghe thấy tiếng cười vui vẻ ở tầng trên và tầng dưới. Rõ ràng là có rất nhiều người trong tòa nhà này.
Nửa tiếng nữa trời sẽ tạnh mưa. Thùng chứa ít hơn 1/3 lượng nước. Nhưng nó mang lại đủ sự mát mẻ và hy vọng. Hàng xóm của tôi và tôi đã mở 2 lon gel. Như một lễ kỷ niệm, thức ăn còn rất nhiều. Nhiệt độ cao sẽ ảnh hưởng đến sự thèm ăn của con người. Bây giờ nửa miếng thịt lợn nướng khô. Chúng tôi không ăn. Chỉ ăn được mấy con gà. Cố lên nào. Chắc chắn sẽ vượt qua được. Vừa dọn dẹp xong nhà, thêm một tin tốt nữa. Điện thoại đã có tín hiệu trở lại. Có rất nhiều tin nhắn tràn vào màn hình. Để không bỏ lỡ tin tức bên ngoài, chúng tôi đều ngầm hiểu, mỗi ngày đều sạc đầy điện thoại. Tôi cầm điện thoại lên, nhìn lướt qua những tin nhắn đó. Về cơ bản là cảnh báo an toàn và thông báo nhiệt độ cao. Ngoài ra còn có một số thông tin nơi trú ẩn được công bố bởi cấp cao. Không thể đi xem từng cái một. Tôi nhanh chóng gọi điện thoại cho mẹ tôi. Điện thoại bạn gọi đã tắt máy rồi. Vui lòng gọi lại sau. Tôi vội vàng gọi số di động của bố tôi. Cũng không thể kết nối được. Gọi từng cái điện thoại của người thân ở nhà. Tắt máy vẫn là tắt máy. Tôi bắt đầu hoảng sợ. Giữ điện thoại và tiếp tục gọi. Cuối cùng khi tôi sắp mất hy vọng, một người chị họ mà tôi đã không liên lạc trong nhiều năm trả lời điện thoại rồi. Hello, tôi là Nhị Mộng. Không biết là ai. Tôi là con gái của nhà chị họ thứ hai của nhà chú Nhị Mộng. Nhị Mộng, chị có biết chuyện gì xảy ra với mẹ tôi không? Tôi không thể liên lạc với họ một mình ở nơi khác. Tôi cố gắng bình tĩnh lại. Nói trôi chảy. Là em đấy à, tôi không biết. Nếu không em gọi cho văn phòng nơi trú ẩn để hỏi. Chị họ lập tức gửi cho tôi một đống điện thoại của nơi trú ẩn. Tôi gọi ngay lập tức. Nhưng làm sao cũng không tra được tên của ba mẹ. Muốn tiếp tục kiểm tra, trong điện thoại lại truyền đến một giọng nói tiêu chuẩn. Số điện thoại bạn gọi không có trong khu vực dịch vụ. Vui lòng gọi lại sau. Tôi có linh cảm xấu. Tiếp tục gọi cái tiếp theo cũng là gợi ý tương tự. Nhìn lại, tín hiệu điện thoại di động lại bị hỏng. Mấy ngày tới là tin xấu. Nhiệt độ nhanh chóng tăng trở lại, cao hơn và nóng hơn trước cơn mưa nhân tạo. Tôi nhìn tờ lịch trên tường. Bắt đầu từ ngày đầu tiên tôi xin nghỉ phép. Đã 23 ngày rồi. Nhiệt độ ở giữa gần như liên tục tăng lên. Chỉ vào ngày mưa nhân tạo, hạ xuống một chút. Nhưng ngay lập tức nó leo lên trên 60 độ. Đúng vậy, 60 độ không còn thích hợp cho con người sinh sống nữa. Nghĩ gì vậy? Nhanh giúp một chút, sắp rơi rồi. Hàng xóm mang theo 2 hộp nước khoáng. Bị biến dạng bởi nhiệt độ cao, xoắn lại. Cũng không biết nhà anh ấy sao có thể chứa nhiều nước khoáng như vậy. Những ngày này, trước trước sau sau, anh ấy chuyển ít nhất 10 mấy hộp. Tôi tự hỏi liệu nó có tiếp tục nóng lên không. Tôi giúp anh ấy bỏ từng chai nước khoáng vào tủ đông. Mấy ngày nay nóng nhất trong thời điểm này đã khiến tôi muốn vào tủ đông rồi. Bạn cũng nên nghĩ đến điều tốt hơn. Nếu muốn nghĩ, hôm nay có phải là muốn hạ nhiệt không? Hôm qua đã giảm nửa độ rồi. Hàng xóm mí môi nứt nẻ nhẹ nhàng nói. Bổ sung thêm nước cũng không chịu được phương pháp nướng như vậy. Môi tôi cũng không khá hơn chút nào. Thực ra, có một khả năng. Chúng ta sắp tiến hóa nóng rồi. Anh không thấy chúng ta chưa bao giờ bị nóng sao? Tôi không có ghen xây nắng. Khi tôi còn nhỏ, 40 độ, tôi làm việc trên cánh đồng với mẹ tôi. Tay. Hàng xóm nghe xong, ha ha, nhìn tôi cười như một kẻ ngốc. Cô gọi đó là ghen xây nắng. Thật trùng hợp, 3 thế hệ tổ tiên nhà tôi cũng không có ghen xây nắng. Tôi chưa bao giờ bị say nắng khi lớn như vậy. Kỷ lục là 39 độ dưới ánh mặt trời. Khiến đối thủ 3 người. Thêm vào đó, 2 đồng đội cùng nhau bị say nắng nhập viện. Tôi là người gọi 120 cho họ. Wow, tuyệt vời, cạn một cái nào. Tôi lấy ra một chai đồ uống. Cho anh ấy một chai. Chúng tôi không có nhiều đồ uống. Uống một chai sẽ thiếu đi một chai. Nhưng con người phải sống, phải không? Hàng xóm đón lấy. Chúng tôi vui vẻ cùng nhau mở nắp chai. Uống một ngụm lớn. Thoải mái, anh ấy thở dài. Chỉ là nằm trên mặt đất. Đồ uống được để trong tủ đông cả đêm. Tất nhiên rồi. Dưới nhiệt độ cao, chúng tôi cần điều hòa không khí của tủ đông để làm mát. Không thể đóng tất cả. Thêm vào đó là thiếu điện. Bây giờ nó giống như nhiệt độ của lớp bảo quản. Chỉ có ban đêm mới có thể đóng băng một chút. Bây giờ không uống, lát nữa băng cũng sẽ tan ra. Tôi học theo anh ấy cũng nằm trên sàn nhà. Nhìn ánh sáng trên trần nhà. Đèn này vẫn là tôi vừa mới thay trước khi thảm họa xảy ra. Bây giờ vẫn còn mới. Chỉ cần một chút ánh sáng có thể hiện lên rực rỡ. Bỗng nhiên tôi hình như nhìn thấy cái đèn kia lắc vài cái. Tôi có bị lóa mắt không? Tôi dụi mắt. Kết quả phát hiện đèn càng ngày càng lắc mạnh. Người hàng xóm đứng dậy.
kéo một cánh tay của tôi, gần như kéo tôi khỏi mặt đất, ném tôi vào phòng tắm cạnh phòng ngủ. Tự mình xông vào, bối rối nhìn bốn phía. Bên trong nhà vệ sinh vì không có bồn cầu xả nước. Nó hơi kinh khủng nhưng chắc chắn không thể nào so với cảm giác hoảng loạn do động đất gây ra. Trận động đất này xảy ra không báo trước và rất mạnh. Nghe nói hạn hán kéo dài sẽ gây ra động đất. Trước đây chỉ thấy những từ một chiều trên mạng, chưa từng đi nghiên cứu. Nhiều ngày như vậy với nhiệt độ cao, cái đầu bị bỏng của chúng tôi bị đảo lộn cũng không nhớ ra. Mất cảnh giác bị nghiêng sang một bên, sau đó trở lại chỗ cũ, nghiêng lên lại rồi lại nghiêng xuống, giống như một con rắn bò qua dưới lòng đất. Tôi hét lên, người duy nhất ôm sát tôi. Hàng xóm cao hơn tôi rất nhiều, cúi xuống và giữ chặt tôi trong vòng tay, giữ tôi loạng choạng trong trận động đất. Thỉnh thoảng va vào tường bên cạnh, suýt nữa thì rơi vào bồn tắm. Khi trận động đất cuối cùng dừng lại, tôi chỉ nghe thấy tiếng tim đập mạnh và tiếng thở của hai chúng tôi. Chúng tôi gần như đã dùng hết sức lực cuối cùng, cùng nhau ngã xuống đất. Mặt trời trên bầu trời đang dùng tầm nhìn ác độc nhìn chúng tôi phía dưới. Tôi có thể cảm thấy những sợi lông trên mặt mình cuộn tròn trong nhiệt độ cao, rơi vào lỗ chân lông, mang đến những cơn ngứa ran. Vài tiếng nữa, nhiệt độ cao sẽ giết chúng tôi. Hôm qua nghe radio, nhiệt độ hôm nay là bao nhiêu? 62 hay 66? Nghe được nửa tôi đứng dậy khỏi mặt đất, kéo nước và đồ uống bên trong tủ đông ra ngoài. Cô làm gì vậy? Thôi phí lời đi, giúp đi. Tôi bảo anh ấy đẩy tủ đông ra khỏi cửa sổ, ném tất cả đồ uống bên trong xuống đất. Rồi tôi bước vào. Không được đâu, lát nữa nhiệt độ sẽ tăng lên. Cô có thể chết ngạt bên trong. Không phải tôi, là chúng ta. Tôi đưa tay với anh ấy. Người hàng xóm lùi lại một bước. Tôi không vào, tôi bị chứng cảm thấy ngột ngạt. Cô không cần quan tâm tôi đâu, ngồi xuống đi. Tôi sẽ cho đồ uống vào để làm mát cho cô. Có lẽ cô sẽ vượt qua được. Mắt anh ấy sáng lên. Nói dối gì vậy? Cái gì mà sợ ngột ngạt? Hừ, tôi móc tay với anh ấy. Em trai, chị gái tôi đây đã có một cuộc hôn nhân thất bại trong đời, bị đánh rất thảm mới thoát thân. Nếu anh không chê tôi thì cứ vào. Tôi muốn cho mình một cơ hội. Tôi phát hiện ra tôi rất thích anh. Lời vừa nói ra, tôi thấy đồng tử hàng xóm giật mình. Cô, anh ấy nuốt một ngụm nước miếng. Hàng xóm quay đầu qua chỗ khác, màu đỏ có thể nhìn thấy trên mặt đã trở thành màu gan lợn. Tôi tên là Chu Hồng Mao, 28 tuổi, của truyền thông. Không phải là người live stream trò chơi nào tiền kiếm được miễn cưỡng. Thật trùng hợp, bạn cũng đã nghe trước đây. Thực ra tên tôi là Tô Mộng Mộng, năm nay 31 tuổi, nhân viên công ty phần mềm. Tôi kiếm đủ tiền để nuôi cậu. Cậu có muốn được tôi chăm sóc không? Em trai à, một khi da mặt trở nên dày hơn, một số cảnh giới được nâng lên. Ít nhất, tôi đã thắng cuộc tranh luận vào ngày tận thế. Hồng Mao cuối cùng cũng gật đầu trịnh trọng với tôi. Tôi ngồi dưới nước, cho Hồng Mao một chút không gian. Tôi đã chuyển vị trí, đến bên cạnh cậu ấy, vào trong vòng tay cậu ấy, để đầu gối của cậu ấy gặp lại. Nước chảy xuống trong tư thế ngột ngạt. Đường nước không thể vượt qua eo của chúng tôi. Nhiệt độ trong tủ đông lúc này thấp hơn bên ngoài rất nhiều. Tôi đã hắt hơi. Không sao chứ? Hồng Mao căng thẳng hỏi. Không sao đâu, Hồng Mao. Lần này nếu có thể sống sót, tôi có thể đưa anh đi gặp bố mẹ tôi không? Tôi ôm eo cậu ấy, đặt mặt lên vai cậu ấy. Miễn là có thể sống sót, tôi sẽ mang theo sổ tài khoản, nhận giấy phép tại chỗ đều được. Đó là những gì cậu nói. Không thể đổi ý. Tuyệt đối không hối tiếc. Nhưng cô cũng phải giúp tôi một việc. Có chuyện gì vậy? Cô phải gặp anh em tôi. Bọn họ ở nhà ai cũng cười tôi. Không tìm được vợ. Không phải tôi đã tìm thấy rồi sao? Con là một người đẹp, khiến họ phải ghen tị với tôi. Sự mát mẻ hiếm có. Mặc dù tư thế rất khó chịu, nhưng tâm lý của chúng tôi đều thoải mái hơn rất nhiều. Được thôi, miễn là còn sống. Hãy để tôi live stream thể hiện tình yêu với cậu đều được. Miễn là có thể sống sót, mọi thứ đều có thể. Nhiệt độ bắt đầu tăng lên, theo từng đợt một. Không biết bao lâu rồi, tôi đã ngủ. Khi tỉnh dậy, điều đầu tiên tôi nhìn thấy là khuôn mặt của Hồng Mao. Mắt đen, má gầy, râu lộn xộn. Cậu ấy nhắm mắt lại, lông mi hơi rung, dường như đang mơ cái gì đó. Nhìn ra từ tủ đông, có thể thấy trời vẫn còn sáng, nhưng hình như có gì đó khác biệt. Âm thanh, có phải là âm thanh của mưa không? Tôi đưa tay ra qua khe hở của tủ đông để ra. Nhiệt độ bên ngoài không cao lắm. Mở tủ đông ra, đưa đầu qua, mưa lớn ập vào kính vỡ.
Tôi nhìn thấy bầu trời bên ngoài, một màu xám. Những giọt mưa lớn từ trên trời rơi xuống. Một phần khung cửa sổ biến dạng qua cửa sổ nổi, kéo vào phòng, tạo thành một vũng nước trên mặt đất. Trời mưa, tôi tự bóp mặt mình. Đau quá, trời mưa thật rồi. Hồng Mao, cậu dậy được không? Tôi hỏi cậu ấy, không dậy được, bị mắc kẹt, giọng nói của cậu ấy bị bóp nghẹt. Vài giây sau nói, tôi rất hối hận. Hối hận cái gì? Cậu ấy thì thầm. Sớm biết khi lần đầu thấy em mở cửa, anh đã yêu em ngay từ cái nhìn đầu tiên. Lẽ ra anh nên xông thẳng vào đây để tán tỉnh em. Anh quá nhút nhát, còn giống như xác chết. Vẫn là đàn ông còn trinh, tôi suýt cười thành tiếng. Cơ thể run rẩy, ngực ngột ngạt, làm tôi rất khó chịu. Hai chúng ta bây giờ thật sự rất chặt chẽ. Trống rỗng, khiến anh gần như nghẹt thở. Em trai, nếu lúc đó anh tán tỉnh em sẽ chuyển đi ngay ngày hôm sau. Chuyển đi cũng được, có lẽ em sẽ sống sót. Bỗng nhiên, một tiếng bước chân nhanh chóng làm gián đoạn cuộc trò chuyện của chúng tôi. Mau, có người nói chuyện ở đây, mau đưa họ ra ngoài.